Thưa đại chúng, hôm nay là ngày mùng 4 tháng Giêng dương lịch năm 2009. Chúng ta đang ở tại xóm mới Chùa Từ Nghiêm trong khóa an cư Kết Đông. Mùa an cư Kết Đông năm nay chúng ta học hỏi về đề tài con đường của Bụt, những đóng góp của đạo Bụt cho một nền đạo đức toàn cầu. Đầu năm thầy xin chúc các thầy, các sư cô, tất cả các Phật tử có được một năm mới tu tập tinh chuyên, hạnh phúc và giúp được nhiều người có hạnh phúc. Hôm giao thừa Tết Tây, thầy có nói về cái đề tài tiếp xúc với sự sống, tiếp nhận sự sống và ban bố sự sống. Sự sống hết sức là mầu nhiệm. Và chính mình có thể hiến tặng sự sống cho những người khác, cho những loài khác. Và cái tuệ giác của đạo Bụt có thể giúp cho mình thấy được điều này một cách rất là rõ ràng. Thầy nhắc tới một hôm đi thiền hành xuống chùa Sơn Hà thì mình tiếp xúc được rất là sâu sắc với những cái lá sồi trên đường đi. Những chiếc lá sồi đó đã được rụng xuống từ 2 tháng nay và bắt đầu mọc ra để thành đất. Và nếu mình có ý tứ một chút thì mình thấy rất rõ ràng là trong một thời gian ngắn nữa thì tất cả những lá sồi đó nó sẽ trở thành đất. Và khi mà nó trở thành đất rồi thì mình không có thấy lá sồi nữa, mình chỉ thấy đất thôi. Nhưng mà nếu mình có con mắt quán chiếu thì mình có thể thấy được trong đất có lá sồi. Nhìn cho kỹ thì thấy trong đất có xương, có da, có thịt của những cái loài động vật khác, những cành cây mục. Và vì vậy cho nên đất nhìn cho kỹ thì thấy đất ôm ấp rất nhiều, ở trong đó có những lá sồi. Và khi cái lá sồi nó rơi xuống, nó không có buồn đau, tại vì nó biết rằng nó sẽ về lại với đất. Đó là một cuộc trở về. Người Việt nói là lá rụng về cội. Cội tức là gốc cây. Lá rụng về cội. Thành ra cái lá sồi rụng xuống
là nó đi về cội nguồn của nó thôi. Và mình có thể nói cội nguồn của nó là đất, và nó sẽ hòa nhập thành đất và trở thành ra những chất dinh dưỡng cho cây sồi. Và có thể là mùa xuân sang năm thì cây sồi nó sẽ đưa ra đời những cái lá sồi mới. Và nhìn vào những cái lá sồi mới thì mình thấy sự tiếp nối của những cái lá sồi cũ từ lòng đất nó đi lên. Và vì vậy cho nên đối với người biết quán chiếu, nhìn vào một cái có thể thấy được nhiều cái. Nhìn vào trong cái đất thì mình có thể thấy được lá sồi, và nhìn trong cái lá sồi mới thì mình có thể thấy được đất và cái lá sồi năm xưa. Nó không có gì mất đi hết. Và cái này nó ôm lấy cái kia. Và mình cũng có nói đến cái giáo lý tương tức, tức là cái này cũng là cái kia. Đất là đất, lá sồi là lá sồi, nhưng mà đất cũng là lá sồi và lá sồi cũng là đất. Và khi mình nhìn vào bản thân mình thấy là mình là con trai, mình là đứa con, hay mình là con gái, mình là đứa con. Nhưng mà mình cũng là bố, cũng là mẹ. Tại vì nhìn sâu vào trong con người của mình thì mình thấy bố ở trong mình, mẹ ở trong mình, và tất cả tổ tiên ở trong mình. Thì cũng như là không thể nào lấy cái lá sồi ra khỏi đất, không có thể nào lấy đất ra khỏi lá sồi, thì đứa con cũng vậy, nó không có thể nào lấy bố ra khỏi nó được. Nó không có thể nào lấy mẹ của nó ra khỏi nó được. Nó không thể nào lấy tổ tiên của nó ra khỏi nó được. Và đi đâu đứa con cũng mang bố mẹ, tổ tiên đi theo. Thì cái này nó ôm lấy cái kia nó ôm lấy cái này, không có thể tách rời nó được. Vì vậy cho nên bố mẹ cho mình sự sống, nhưng mà kỳ thực bố mẹ đã cho bản thân của bố mẹ cho mình. Cái người cho và vật cho nó trở thành ra một. Và cái vật cho với người nhận cũng là một. Mình đã tiếp nhận hình hài này từ bố mẹ, từ tổ tiên. Người tiếp nhận với là vật tiếp nhận, nó không phải là hai. Cái này nó ôm lấy cái kia. Không có cái này thì không có cái kia. Thì ban đầu mình thấy hình như có hai cái đối lập nhau. Nhưng mà nhìn cho kỹ thì cái này luôn luôn nó ôm lấy cái kia. Cũng như là cái trái và cái phải. Mình tưởng là cái trái và cái phải là nó đối chọi nhau như là mặt trăng với mặt trời. Nhưng cái thật là chỗ nào có trái là chỗ đó có phải. Chỗ nào có phải là chỗ đó có trái. Hai cái giống như là ở hai thái cực. Nhưng mà kỳ thật thì cái này nó ôm lấy cái kia nó ôm lấy cái nọ. Và nếu không có trái thì không bao giờ có thể có phải. Không có phải thì không bao giờ có trái. Và mình đi đến kết luận là cái sống và cái chết nó cũng như vậy. Cái sống với cái chết nó liên hệ tới nhau mật thiết. Cái sống nó ôm lấy cái chết. Nhìn trong cái sống thì thấy cái chết. Và mình nhìn vào trong cái chết thì thấy cái sống. Và vì vậy cho nên nhìn cái chết cho sâu thì thấy rõ ràng nếu không có nó thì không có sự sống. Cũng như là mình nhìn vào hồ sen của mình, mình thấy buồn với sen. Mình nhìn trong sen thì thấy có buồn. Nếu không có buồn làm sao có sen được. Và nếu mình nhìn vào buồn thì mình thấy rằng buồn này có thể trở thành sen. Nếu không có buồn thì không có sen. Thì cái chết với cái sống nó giống như là hai cái chống đối nhau, kẻ thù của nhau. Nhưng kỳ thực trong cái tuệ giác của đạo Bụt thì cái sống với cái chết hai cái nó tương tức, nó dựa vào nhau, nó làm ra nhau. Không có cái chết không bao giờ có thể có cái sống. Và không bao giờ có thể có cái sống nếu không có cái chết.
và cái tay phải, tay mặt cũng vậy, tay trái, tay phải cũng vậy. Giống như là hai cái đối lập nhau, kỳ thực cái này ôm với cái kia. Và vì vậy cho nên mình không có sợ hãi nữa. Và khi quán chiếu cái lá sồi nó rơi xuống, rồi cái lá sồi nó sinh trở lại trên cây, cũng như quán chiếu cái sự có mặt của bố mẹ ở trong mình, và mình thấy rằng mình chính là bố mẹ, thì tất cả những cái thấy sai lầm, những cái tà kiến nó không còn nữa. Và cái chánh kiến mà mình có làm cho mình không có buồn đau, không có tủi hờn, không có giận hờn, không có sợ hãi nữa. Và nếu mà mình trân quý sự sống thì mình biết rằng cái sự chết ấy, nó là một phần của sự sống. Nó là một nguyên tố để làm ra sự sống. Nếu không có cái sự chết thì không thể nào có sự sống. Thì chúng ta biết rằng trong cơ thể của chúng ta có rất nhiều tế bào, mà các tế bào nó sinh diệt. Ngày nào cũng có tế bào chết, và ngày nào cũng có tế bào mới sinh ra. Và nếu không có cái diệt của những tế bào cũ thì không có sự sinh ra của những cái tế bào mới. Cho nên hai cái đó nó rất là cần thiết. Và lúc đó mình thấy mình ôm hết cả cái sống và cái chết ở trong mình. Khi mình thấy mình cần phải trân quý sự sống thì không có nghĩa là mình sẽ chết. Và cái sự thực tập ở Lào Mai là chánh niệm. Và trong mỗi bước đi, mỗi hơi thở, mình đều có thể thấy được rằng mình đang có mặt. Mình đã tượng trưng cho sự sống, và mình có thể hiến tặng sự sống cho những loài khác. Mình không biết, nhưng mà mỗi hơi thở mình cũng có thể hiến tặng sự sống. Mỗi bước chân cũng có thể hiến tặng sự sống. Và sự sống có cái phẩm chất. Thường chúng ta chạy đi tìm những cái hạnh phúc đâu đâu ở trong tương lai. Và chúng ta không có thỏa mãn trong giây phút hiện tại. Và vì vậy cho nên chúng ta không có cái cơ hội để nhận diện những cái màu nhiệm của sự sống nó đang có mặt trong giây phút hiện tại. Mà Đức Thế Tôn đã dạy chúng ta là chúng ta có thể sống hạnh phúc được ngay trong cái giây phút hiện tại, mà không cần phải phóng tâm về tương lai, không cần phải đi tìm cầu một cái gì khác nữa. Cái giáo lý đó được gọi là giáo lý vô nguyện hay là vô đắc. Giáo lý đó cũng không có gì khó hiểu lắm, và cũng không có khó thực tập lắm. Vô đắc, vô nguyện tức là không có chạy theo một cái bóng dáng hạnh phúc ở tương lai hoặc là ở nơi khác, mà có thể sống hạnh phúc liền ngay trong giây phút hiện tại. Và đầu năm mình nên quyết tâm học và sống cho được như vậy. Hạnh phúc là cái gì có thể có được ngay bây giờ và ngay ở đây. Và trước hết là với hơi thở, với bước chân chánh niệm, mình thấy được rằng sự sống đang có mặt. Sự sống đang có mặt với tất cả những cái màu nhiệm của nó. Sự sống đang có mặt ở trong cơ thể của mình, ở trong cái tâm hồn của mình. Sự sống đang có mặt ở chung quanh mình, và mình phải tiếp xúc với sự sống. Tiếp xúc sự sống bằng cái năng lượng của chánh niệm. Giống như một người tỉnh thức. Một người tỉnh thức thì có thể nhận diện được sự sống và những màu nhiệm của sự sống đang có mặt ở trong mình và xung quanh mình. Và không có chánh niệm thì mình không có tiếp xúc được với sự sống.
những màu nhiệm của sự sống. Khi mà mình nhận diện được cái sự sống với những màu nhiệm của sự sống rồi thì mình thấy rằng mỗi giây phút rất là quý giá. Mấy giây phút mà mình có mặt đây rất là quý giá. Buổi sáng mình hít thở, mình thấy không khí nó rất là thơm, rất là trong lành. Không khí rất là thơm, rất là trong lành. Và điều đó nó đem lại hạnh phúc liền lập tức. Có những cái lúc cái không khí nó không có thơm gì hết. Có những lúc không khí nó không có trong lành gì hết, mà mình vẫn phải thở. Trong khi đó thì ở đây mỗi khi thức dậy, mở cửa, đi ra ngoài cái thấy đất trời thơm, rất là trong lành. Thì đó là tiếp xúc với sự sống, với những màu nhiệm của sự sống. Rồi mình thở, hai lá phổi mình có thể thở vào, thở ra được, thở bình thường được. Và mình hưởng cái không khí trong lành đó. Chúng ta nên biết rằng cái giờ phút chúng ta sinh từ bụng mẹ ra đó là cái giờ phút rất là khó khăn. Ở trong bụng mẹ chúng ta ấm áp lắm và êm ái lắm. Cái thai nó nằm ở trong bụng mẹ, nó nằm trong nước, thành ra nó rất là êm. Một cái đệm, một cái nệm bằng nước nằm rất là êm, không có bao giờ quá nóng, không có bao giờ quá lạnh. Và khi thở thì mẹ thở cho mình, khi ăn thì mẹ cũng ăn cho mình, khỏi làm gì hết, nằm yên ở trong đó thôi. Đó là những cái tháng tuyệt vời ở trong cung điện của đứa con. Cung điện của đứa con tức là tử cung. Đến khi mà sinh ra một cái thì nó có cái sốc rất là lớn. Từ cái chỗ rất là êm ái, nó đi ra một cái chỗ mà phải đụng chạm tới những cái cứng. Và cái quan trọng nhất là phải thở, phải tự mình thở. Và trong lúc đó, ở trong phổi của em bé, nó có những chất nước. Và nó phải hắt hơi ra để cho những cái nước ở trong phổi nó đi ra, rồi nó bắt đầu thở vào hơi đầu tiên. Đó là giây phút rất là quan trọng của đời nó. Nếu mà nó không có thở được lúc đó thì nó chết. Cái giây phút đó giây phút rất là khó khăn. Hơi thở đầu tiên, mà trước khi thở là phải hắt hơi, đẩy ra những cái chất nước ở trong nó có sẵn ở trong phổi. Và lúc đó em bé phải tự thở lấy. Thì bây giờ đây mình đã qua cái giai đoạn đó rồi. Cái giai đoạn đó nó chỉ qua được chừng mấy giây thôi. Nó sống hay nó chết nó tùy theo mấy cái giây đó. Mình đã vượt qua rồi. Và bây giờ mình có thể thở. Hai cái lá phổi mình nó tự do. Thì nổi cái chuyện mà mình thở cái không khí trong lành và thơm tho đã đem lại hạnh phúc rồi. Rồi mình bước chân đi, mình bước những bước chân nhẹ nhàng, mình tiếp xúc được với cỏ, với cây, với sỏi, với đá. Rồi mình tiếp xúc được với những màu sắc, những hình ảnh, những âm thanh. Và những màu nhiệm của sự sống mình vẫn chưa có thể giải nghĩa được. Mỗi cọng cỏ, mỗi cành hoa đều rất là màu nhiệm. Trăng sao, mây, suối, tất cả những cái đó đều rất là màu nhiệm. Mà nếu mà mình quên lãng, mình không có chánh niệm thì mình không có nhận diện những cái đó. Rồi mình tự giam mình trong cái vỏ của cái sự buồn khổ, giận hờn, lo lắng, tuyệt vọng,
mình đánh hết tất cả những cái màu nhiệm đó của sự sống, tại vì mình không có tiếp xúc được. Cho nên cái giáo pháp Hiền Pháp Lạc Trú của Đạo Bụt đó là rất là hay, rất là quan trọng. Anh không có cần phải chạy về hướng tương lai, anh cũng cần mơ tưởng tâm cái hạnh phúc nào đó ở nơi khác ở trong tương lai. Cái hạnh phúc có thể có được bây giờ là anh được tiếp xúc với sự sống màu nhiệm trong anh và chung quanh anh. Và cái mà anh đi tìm á, nó có mặt ngay tại đó, trong giờ phút đó, màu nhiệm. This is it, tức là cái mà anh đi tìm nó có sơ sờ trước mặt đó. Và khi mà chúng ta trở về được với cái giờ phút hiện tại, chúng ta tiếp xúc được với bao nhiêu màu nhiệm của sự sống, và chúng ta tiếp xúc được bao nhiêu những cái điều kiện hạnh phúc mà chúng ta đang có. Ví dụ như là chúng ta đang thở được, thở ra thở vô, không có nguy hiểm như cái hồi mới sinh ra. Chúng ta có thể bước chân, chúng ta có thể uống trà được, chúng ta có thể ngắm nhìn mây trắng, mây bạc, trắng vàng được. Chúng ta có thể mỉm cười nhìn nhau, nắm tay nhau đi thiền hành được. Tất cả những cái đó là những cái mình đang có và mình có thể sử dụng được để có hạnh phúc. Và mình có một kho tàng hạnh phúc đang có mặt. Tuy rằng cái sức khỏe của mình nó không có tuyệt hảo, tuy rằng không có gì tuyệt hảo cả, nhưng mà mình có dư sức để có hạnh phúc trong giờ phút hiện tại. Và vì vậy cho nên mỗi người chúng ta nếu mà thực tập chánh niệm, biết sử dụng hơi thở, bước chân và con mắt chánh niệm, thì chúng ta có thể có hạnh phúc liền được trong giờ phút hiện tại, khỏi đi tìm. Mình có thể ăn mừng sự sống. Mình coi như là mỗi ngày mình đi thiền hành á, tức là mình đi ăn mừng sự sống. Mỗi bước chân là một cái sự ăn mừng. Khi mình rửa bát á, mình có thể ăn mừng sự sống được. Khi mình nấu trà, mình cũng là ăn mừng sự sống. Mình ăn mừng sự sống, celebrate life trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày. Sướng quá, mình đang có mặt, sự sống đang ở trong mình và xung quanh mình. Mỗi giây phút của mình, dầu là quét nhà, dầu là nấu cơm, đều là ăn mừng hết. Ăn mừng sự sống hết. Và tự nhiên đời sống của mình hàng ngày trở thành ra một cái gì rất là mầu nhiệm. Mình không cần phải trở thành một người khác, mình không cần phải thành Phật hay thành tiên, mình không có cần có bằng cấp, mình không có cần có địa vị nào cả. Mình chỉ cần tỉnh dậy, mình cần tiếp xúc với những cái mầu nhiệm của sự sống thì tự nhiên mình có hạnh phúc. Sống như thế nào để mỗi phút giây nó trở thành một phút giây của sự ăn mừng sự sống. Sống như thế nào để mỗi cái giây phút của đời sống mình nó trở thành ra một huyền thoại cho con cháu của mình. Đạo bà của mình ngày xưa sống như vậy đó. Giây phút nào cũng vui, giây phút nào cũng hạnh phúc. Và cái điều đó có thể làm được với giáo lý của Đức Thế Tôn. Mỗi giây phút trong đời sống hàng ngày của mình có thể là một huyền thoại cho con cháu mình. Mình có khả năng sống hạnh phúc. Và cái khả năng sống hạnh phúc, the capacity to be happy, có thể là cái đức hạnh, cái quý nhất nơi một con người. Con người nào mà có khả năng có hạnh phúc, con người đó là con người có giá trị cao nhất. Có những người họ rất giàu, có những người họ rất quyền thế, có những người họ có nhan sắc mặn mà, nhưng mà họ không có khả năng có hạnh phúc thì cũng như không. Thành ra có khả năng có hạnh phúc, có khả năng sống hạnh phúc, đó là cái quý nhất. Và trong chúng ta có những người như vậy, có những người có khả năng sống hạnh phúc. Đó là những người rất may mắn. Và cái đó chúng ta có thể tập được.
Chúng ta đừng có đi tìm hạnh phúc ở nơi khác. Chúng ta đừng có đi tìm hạnh phúc ở trong tương lai. Chúng ta hãy trở về giây phút hiện tại để tiếp xúc với sự sống màu nhiệm. Và chúng ta thấy rằng cái mà chúng ta đi tìm, cái hạnh phúc mà chúng ta đi tìm nó có ngay bây giờ. Tại sao chúng ta phải bươn chải? Và khi mình sống hạnh phúc rồi thì mình làm hạnh phúc cho những người xung quanh rất là dễ dàng. Mỗi nụ cười, mỗi ánh mắt, mỗi giây phút của đời sống của mình nó là hạnh phúc. Và mình trở thành ra một nguồn suối hạnh phúc cho những người khác. Điều này là điều mình có thể làm được. Và năm mới mình nên phát cái tâm là sống như thế nào để mình có thể có hạnh phúc ngày hôm nay, ngày hôm nay. Mình không có cần cái gì hết, mình có đủ hết rồi. Đạo đức học là một môn học cần tới cái tư duy, cái lý tính, reason. Và đạo đức học có mục đích là tìm ra xem cái gì là cái cần làm và cái gì mà cái không nên làm, không được làm. What is the right thing to do? Thì khi mà chúng ta nói đến đạo đức học tiêu chuẩn, normative và ethics, tiêu chuẩn đạo đức học normative thì chúng ta phải nói tới những cái tiêu chuẩn khổ vui. Những cái gì mà đem lại cái khổ thì chúng ta không nên làm. Và những cái gì đem lại cái vui thì ta có thể làm. Đó là tiêu chuẩn, một trong những tiêu chuẩn. Nhưng mà tiêu chuẩn đó nó không có tuyệt đối. Tại vì có những cái mình thấy như khổ, nhưng cái thực nó không phải là khổ thật. Nó tùy theo cái cách của mình mà cái đó là khổ hay là không có khổ. Ví dụ như mình chùi cầu tiêu thì mình nói chùi cầu tiêu là khổ hay là vui à? Nó tùy theo người phải không? Có những người không có cầu tiêu để chùi. Có những người có cầu tiêu nhưng mà không có xà phòng, không có để tẹt răng để chùi. Có người có cầu tiêu nhưng mà không có thì giờ để chùi. Vì vậy trên đối với người đó chùi cầu tiêu rất là hạnh phúc. Có một cầu tiêu để chùi, rồi để có cầu tiêu sạch mà đi, thì trong khi chùi cầu tiêu có thể có hạnh phúc. Còn nếu mình nói rằng mình như thế này mà phải đi chùi cầu tiêu thì tự nhiên mình đau khổ. Thành cái khổ hay là cái vui, hạnh phúc đó, nó tùy theo người thôi. Ví dụ như đi học, ngày nào cũng phải đi học hết.
Tại sao phải đi học nhiều như vậy? Mà con nít nó đòi hỏi, nó đặt câu hỏi. Thì có những đứa nó nói được đi học, được có cơm, có áo, có nhà cửa, có cha mẹ nuôi đi học là hạnh phúc. Nhưng mà có những đứa nói đi học là không có hạnh phúc. Thành ra cái khổ và cái vui nó không có giá trị tuyệt đối. Nó tùy theo cái tâm của mình. Khi mình uống rượu thì hay là hút thuốc phiện thì nó có vui chứ, nó có cái cảm giác khoái lạc, nó có cái lạc thọ, cái đó là vui. Nhưng mà cái đó mình nên làm hay không? Là tại vì cái đó nó sẽ đem tới cái đau khổ trong tương lai. Vì vậy cho nên cái khổ đó là cái khổ đưa tới cái vui đó, nó đưa tới cái khổ. Vì vậy cho nên chữ khổ, chữ vui nó có cái nghĩa tương đối lắm. Cho nên cái tiêu chuẩn khổ vui này cần phải xét lại. Có những cái học thuyết đạo đức nói rằng cái gì mà đem lại hạnh phúc, cái vui thì hành động đó gọi là đúng. Mà cái gì mà đem lại những khổ đau thì cái đó là sai, là không nên làm. Tiêu chuẩn khổ vui là nó như vậy. Nhưng mà nổi một cái chuyện định nghĩa thế nào là khổ, định nghĩa thế nào là vui cũng khó. Rồi cái khổ, chính bản thân cái khổ cũng là một cái yếu tố nó làm ra cái vui. Tại mình đã học được về cái lý thuyết tương tức rồi. Làm sao mà có cái vui nếu không có cái khổ? Làm sao có cái phải nếu không có cái trái? Làm sao mà có cái sống nếu không có cái chết? Và mình thấy rõ ràng rằng là không có buồn thì không có sen. Và vì vậy cho nên cái khổ đau nó đóng một vai trò khá quan trọng. Nó đóng một vai trò khá quan trọng để tạo ra cái niềm vui. Ví dụ như anh chưa bao giờ bị đói hết, thì anh không có thể nào thấy được cái hạnh phúc được ăn cơm. Có đói ăn mới ngon, có đói mới biết trân quý khi mà mình có một cái gì để ăn. Có những người thanh niên lớn lên chưa biết chưa biết chiến tranh là gì, thành ra không có sợ chiến tranh, thành nó sẵn sàng để gây chiến. Nhưng mà những người mà đã đi qua chiến tranh rồi đó thì thấy rõ ràng rằng chiến tranh là một cái không nên bao giờ có. Và những người đó họ thấy có hòa bình, họ rất là trân quý, họ không muốn làm mất hòa bình. Vì vậy cho nên đi qua cái khổ đau là người ta lớn lên và người ta có khả năng nhận diện được cái hạnh phúc. Cho nên cái khổ nó cũng có cái giá trị tích cực của nó. Và khi mình nhìn cho kỹ thì mình thấy rằng con người phải đi qua một ít những khổ đau. Phải đi qua một ít khổ đau để có thể nên người. Và mình có thể học được rất nhiều từ khổ đau. Chính nhờ khổ đau mà mình có thể phát khởi cái hiểu biết và cái thương yêu. Vì vậy cho nên cái tiêu chuẩn khổ vui nó không có đủ để tạo dựng một cái nền đạo đức vững chãi.
mỗi người trong chúng ta đều cần tới khổ đau. Những cái khổ đau có thể giúp cho chúng ta hiểu được và thương được. Và nếu không có hiểu và có thương thì không có thể nào có hạnh phúc. Cho nên khổ nó có đóng cái vai trò nào quan trọng ở trong cái chuyện làm ra vui. Đó là cái thấy của đạo buộc, tương tức. Rồi tới cái tiêu chuẩn lợi hại. Lợi hại. Cái gì mà nó hại tới sức khỏe, nó hại tới cái an vui của mình, thì cái đó là không nên làm. Mà cái gì nó đem đến cái lợi ích thì cái đó nên làm. Ở trong đạo Bụt á, thì khi mình nói tới lợi hại á, tức là mình nói tới cái lợi hại cho cái chuyện tu học. Beneficial hoặc là unbeneficial. Ví dụ như là cái hoàn cảnh mà nó giúp cho mình có chánh niệm, có chánh định và có trí tuệ thì gọi là lợi. Mà sống trong cái hoàn cảnh mà làm cho mình bị thất niệm, làm cho mình không chất chứa những tà kiến thì nó gọi là hại. Thành ra cái tiêu chuẩn lợi hại nó tới, nó có thể bổ túc được cho cái tiêu chuẩn khổ vui. Nếu cái khổ đó mà nó có lợi cho mình, tại sao mình không có chấp nhận nó? Và khi mình chấp nhận nó thì cái khổ nó không có làm cho mình đau khổ nữa. Ví dụ như là cái chuyện leo núi, hiking. Có những người nói không biết thời giờ đâu mà để cả ngày để đi leo núi cho mệt. Leo lên tới cái núi đó này hết hơi rồi về áo quần rách rồi dơ rồi đói. Tại sao mà đầy đọa tấm thân như vậy, hiking? Nhưng có những người đi hiking về hạnh phúc vô cùng. Tại vì tuy là mệt như vậy nhưng mà họ thấy khỏe trong người. Thì cái đó là có lợi. Tại sao ở nhà nằm dài coi tivi cho khỏe mà phải leo mấy chục cây số đường núi để về hết sức khỏe như vậy? Thì đó là cái tiêu chuẩn lợi hại. Và cái khổ có thể có lợi cho cái sự nên người của mình. Vì vậy cho nên chúng ta cũng nên khổ một ít. Cái vui có thể làm hại mình. Và vì vậy cho nên chúng ta không có nên cái vui đó, không nên vui cái vui đó. Vui trong tham dục, vui là khổ. Khổ để tu hành, khổ ấy vui. Ban đầu thấy ăn chay, tại sao lại phải ăn chay, khổ quá. Nhưng mà khi ăn chay mà với cái trí tuệ thì mình thấy ăn chay nó hạnh phúc hơn là ăn mặn nhiều. Trong khi ăn chay mình bảo vệ được sinh mạng, mình bảo vệ được trái đất. Thành ra trong khi ăn chay mình không có thấy ăn chay là khổ nữa, mà mình thấy ăn chay là rất là vui, rất là may mắn mới được ăn chay.
Thành ra tất cả mọi cái tiêu chuẩn này đều là tương đối. Mình đang nói tới cái chuyện đạo đức học tiêu chuẩn, nó tương đối lắm. Thành cái tiêu chuẩn lợi hại nó tới, nó bổ túc cho cái tiêu chuẩn khổ vui. Bây giờ mình nói đến cái tiêu chuẩn mê ngộ. Đây là những cái tiêu chuẩn của đạo Buộc đưa ra. Mê tức là mình đang bị không có sáng suốt, mình không có tỉnh táo. Và không có tỉnh táo thì những cái quyết định của mình có thể là sai lầm. Ví dụ có một bữa đó mình giận đứa con trai của mình và mình làm cái chúc thư là sau khi mình chết, đứa con trai này sẽ không được lãnh một chút nào gia tài của mình hết. Thì trong khi đó là mình bị cái giận nó làm cho mình mù quáng. Và nếu mình viết chúc thư trong cái giây phút đó thì đứa con lãnh đủ, mình sai lầm. Thành ra không nên có một quyết định nào trong khi mình đang mê hết. Hoặc nếu mình không đang giận thì mình đang đam mê. Mình vướng mắc mình đam mê. Mình quyết định trong khi mình vướng mắc mình đam mê thì quyết định đó làm hại tất cả cuộc đời của mình. Mình bỏ thân mình đi, mình mất thân, mất cuộc đời tu học của mình. Thành ra những cái quyết định của đời mình đó, không nên bao giờ được làm trong những cái giây phút mình mê, mà phải làm trong lúc mình tỉnh táo. Khi mà mình ở trong trạng thái mê á, thì cái thấy của mình về lợi, về hại, về khổ, về vui nó sai lầm vô cùng. Và vì vậy cho nên mình phải lấy cái tiêu chuẩn này làm một tiêu chuẩn quan trọng. Ngộ tức là mình tỉnh táo, mình biết được cái sự thật, mình có chánh kiến. Và đây là một cái tiêu chuẩn nó tới, nó giúp cho, nó bổ túc cho hai cái tiêu chuẩn đầu. Khai và giả. Khai tức là mình mở cửa ra. Giả tức là mình chặn đường lại. Hai cái chữ này nó nằm trong đạo Phật. Bất cứ một cái luật lệ nào cũng có thể tuyệt đối được. Bất cứ một luật lệ nào, một cái tiêu chuẩn đạo đức nào thì nó cũng không có tương đối được. Vậy cho nên phải có khai, và có những trường hợp đặc biệt gọi là exceptional case, khai. Ví dụ như không nói dối. Không nói dối là tiêu chuẩn đạo đức. Nhưng mà nếu cái tên sát nhân kia nó tới nó hỏi anh có thấy anh thấy cái người đó trốn ở đây hay không, thì nó đi tìm, nó giết người. Mà nếu mình nói thấy nó đang nằm trốn ở chỗ đó thì mình nói sự thật. Nói sự thật xong thì anh kia đi vô tìm người kia để giết.
thì nói sự thật như vậy là một hành động không có đúng đạo đức. Thành ra tuy là không nói dối là tiêu chuẩn đạo đức, nhưng mà thỉnh thoảng cũng phải khai, tức là mở cửa. Có những trường hợp đặc biệt là mình phải nói dối. Thành ra có nhiều trường hợp, như là trường hợp đôi khi phải giết người, đôi khi phải giết, đôi khi ví dụ như là trong trường hợp gọi là giúp người ta chết một cách nhẹ nhàng, không có đau đớn, euthanasia đó. Con người đó đau khổ quá nhiều và rất là muốn chấm dứt đau khổ, và người đó muốn được chết mau và chết không đau đớn, nhưng mà mình theo cái luật gọi là bất sát, thành ra mình nhất định là không có giết. Thì vấn đề này là vấn đề khai, có nên mở cửa, có nên để cho người đó chết hay không. Đó là một vấn đề đang xảy ra ở nhiều nước. Hiện bây giờ trên thế giới chỉ có 3-4 nước là cho phép cái đó thôi. Tất cả các nước khác đều không có cho phép chích thuốc để cho người ta chết. Tại vì sợ rằng khi mà mở như vậy rồi người ta lợi dụng, người ta đi quá đà, và trong đó có cái sợ. Vấn đề phá thai. Thì giáo hội Cơ Đốc giáo, giáo hội La Mã vẫn có một cái lập trường rất là vững chãi về cái chuyện phá thai. Tại vì phá thai tức là giết người. Có một giai đoạn thì giáo hội nghĩ rằng là khi mà cái thai còn nhỏ thì chưa hẳn là có người, thành ra có thể phá thai được. Nhưng mà khi có một giai đoạn nào đó thì người ta bắt đầu nghĩ rằng là tuy là cái thai mới thành hình nhưng mà đã có con người trong đó rồi, và vì vậy cho nên hễ mà phá thai tức là giết người. Và vì vậy cho nên cái lập trường hiện thời của giáo hội là phá thai là giết người và không có được. Và trong khi đó thì đi lính, đi vào mặt trận, đi ra trận để tham dự cuộc chiến tranh thì lại không có bị cấm, mà đó cũng là chuyện giết người. Còn cái chuyện kiểm soát sinh nở thì nói là chống lại cái ý muốn của Chúa, của Thượng Đế. Thượng Đế muốn thì phải để cho nó tự nhiên. Ở đây mình can thiệp vô để mình kiểm soát sinh nở, và như vậy là mình can thiệp vào trong cái công việc của Thượng Đế. Và vì vậy cho nên có một thời, và chính ngay bây giờ cũng vậy, có rất là nhiều người chống cái chuyện kiểm soát sinh nở. Và chúng ta biết rằng cái nạn nhân bản cũng như là sinh con ra mà con không có được thừa nhận, rồi con nó lớn lên bị hắt hủi bởi xã hội. Những người con trai Mỹ mà đi công tác ở các nước Á Châu đó, để lại rất là nhiều đứa con vô thừa nhận, ở Cao Ly, ở Nhật Bản, ở Việt Nam, ở các nước khác. Và ngay ở trên nước Mỹ, mỗi năm có hàng trăm ngàn đứa con nít sinh ra không có được thừa nhận. Ba nó không có thừa nhận mà má nó cũng muốn giữ lại nuôi.
có thể 250.000, 350.000 đứa mỗi năm. Ở trong cái đó thì cấm không có được kiểm soát sinh nở. Thành ra tất cả những vấn đề đó là vấn đề có thiệt trong thế giới của mình. Và cái đạo đức học của mình nó phải làm sao đem áp dụng được vào, chứ đừng có nói lý thuyết không, để nó bớt gây đau khổ. Ở bên Tàu ngày xưa nó có cái chế độ đa thê. Ở Việt Nam cũng vậy, đa thê tức là một ông có nhiều bà. Ở Tây Phương thì theo nguyên tắc hình thức thôi, là một ông là chỉ có một bà thôi, một vợ thôi. Nhưng mà có thể là cái năng lượng tình dục với là cái sự thực tập không có đàng hoàng, vì vậy cho nên có những cái người có những cái liên hệ vợ chồng, những cái liên hệ tình dục nó không chính thức. Và cũng vì vậy cho nên có những đứa con rất có nhiều những đứa con vô thừa nhận. Con nít vô thừa nhận, không có cha, và mẹ cũng muốn cho cô nhi viện rất là nhiều. Ở bên Tàu, ở Việt Nam ngày xưa thì là có chế độ đa thê. Thì nếu cái bà đầu không có con thì bà có thể là bà cưới cho chồng một người vợ thứ hai, người vợ thứ ba, thứ tư. Tuy là đứng về phương diện hình thức nó có tính cách đa thê, nhưng mà cái vấn đề những đứa trẻ, nó không có những cái đứa trẻ vô thừa nhận, không có những cái đứa con illegitimate. Thành ra đó là những vấn đề có thiệt ở trong xã hội mà đạo đức học của mình nó phải trực tiếp giải quyết, gọi là applied ethics, tức là đạo đức học áp dụng. Ứng dụng, đạo đức học ứng dụng. Tức là cái đạo đức học đem ứng dụng vào những cái trường hợp cụ thể như vậy. Ví dụ trong cái vấn đề giải quyết vấn đề những người đồng tính luyến ái, những người gay, những người lesbian đó, thì lâu nay giáo hội Công giáo có một cái lập trường rất là cứng, là nói rằng là cái tình dục giữa những người đồng tính nó là một cái gì rối loạn, disorder. Và theo cái thấy của nhà thờ thì là những người đồng tính luyến ái là không nên có cái tình dục đó. Thì cái quan điểm gần nhất của nhà thờ là những người gay, lesbian họ đâu có muốn sinh ra như vậy. Những người đồng tính luyến ái họ sinh ra họ đã như vậy rồi, thành ra mình phải chấp nhận họ như vậy. Thì nhà thờ mới đi tới được cái chỗ đó thôi. Còn nói rằng là những người gay, lesbian họ có liên hệ tình dục với nhau thì nhà thờ chưa chấp nhận. Nhà thờ nói đó là rối loạn, đó là disorder. Và khi mà những người gay hay lesbian nói tới cái quyền của những người gay, lesbian có thể cưới nhau, có thể làm hôn thú đàng hoàng, thì giáo hội nói không, cái đó là nó không có đạo đức, nó immoral. Thì cái mà không có đạo đức thì không thể gọi là một cái quyền, một cái right được. Thì lập trường của giáo hội Công giáo là hiện bây giờ là đang như vậy.
Và chúng ta biết rằng, chúng ta đã học rằng ngày xưa là có người đã đưa ra cái lý thuyết gọi là luật lệ thiên nhiên đó, natural law. Thì Aristotle khởi đầu cái đó, ông nói là cái gì ở trong vũ trụ đều có một cái công dụng hết. Ví dụ khi mà trời sanh ra cái răng đó, là răng là để nhai thức ăn, sinh ra cái lưỡi là để nếm, sinh ra con mắt là để nhìn. Và vì vậy cho nên giáo hội đã sau này đã chấp nhận cái lý thuyết đó, và nó đó là chính là Thượng Đế sanh ra như vậy. Và hỏi Thượng Đế sanh ra tình dục để làm cái gì? Thì what is the role of sex? Thì trả lời một cách rất là dĩ nhiên là sở dĩ con người có năng lượng tình dục là để mà có con. Tại bất cứ một cái hiện tượng nào ở trong vũ trụ đều phải có một mục đích hết. Và sở dĩ mình có năng lượng tình dục là để cho mình có con, để có sự nối dõi. Đó là ý muốn của Thượng Đế. Và vì vậy cho nên tình dục là chỉ để có con thôi. Còn trong này những người đồng tính đồng ái thì họ đâu có con. Và vì vậy cho nên cái tình dục của họ không có đúng. Và vì vậy cho nên được cái tình dục của những người đồng tính đồng ái bị lên án. Và đó là cái lý luận của nhà thờ trong một cái giai đoạn nào đó của lịch sử, là căn cứ trên cái gọi là luật tự nhiên. Luật tự nhiên là bất cứ một cái hiện tượng nào trong vũ trụ đều có một cái mục đích, có cái công dụng, Cái răng là để mà nhai, con mắt để mà thấy, thì tình dục là để tạo ra những em bé. Mà nếu tình dục không phải để tạo ra em bé thì đó là sử dụng sai. Nhưng mà có những người họ lý luận như thế này: nhưng mà con mắt là để thấy, phải không? Nhưng mà có nhiều ông cha dùng mắt trừng một cái để cấm, thì con mắt đó đâu phải là để thấy, để cấm. Hay là con mắt dùng để đưa tình, thì con mắt đâu phải chỉ để thấy không, thì cũng để đưa tình vậy. Vậy thì tình dục cũng vậy. Tình dục có thể làm, mục đích của nó là làm ra những đứa con, nhưng mà tình dục cũng có thể là để tỏ bày cái tình cảm của mình đối với một người khác. Và khi mình thương một người nào đó, và thương rất là nhiều, có những người đó là người duy nhất mình tin tưởng trên đời này, thì mình cũng có thể biểu lộ cái đó. Mình hiến tặng cái thân của mình cho người đó. Thành ra có những người họ nghĩ như vậy, và họ nghĩ rằng cái chuyện tình dục giữa những người đồng tính đồng ái là có thể chấp nhận được. Cũng như là con mắt là tuy là để nhìn, nhưng mà con mắt cũng có thể để háy, để nguyết, để trừng, để ngăn cấm, vân vân. Và vì vậy cho nên trong đạo Phật nó có rất là nhiều không gian, là tại vì có cái chữ khai, tức là khai mở. Có những trường hợp đặc biệt mình khai mở, có những trường hợp đặc biệt mình có thể phá thai được, có những trường hợp mà mình có thể kiểm soát sinh nở được, có những trường hợp mà mình có thể giúp người đó chết một cách an lành được, có những trường hợp mình có thể nói dối được. Nhưng mà tất cả những cái đó đều phải làm trên căn bản của tình thương. Nếu không có tình thương, nếu không có theo tiêu chuẩn mê ngộ, lợi hại, khổ vui, thì mình không có thể làm được. Thì có những triết gia như là Kant không có chịu như vậy. Cái mệnh lệnh tuyệt đối, những cái nguyên tắc đó, ví dụ như không nói dối là không nói dối thôi, chứ không có thể nào lấy cái cớ này lấy cái khác mà để nói dối được.
khi mình không nói dối thì mình phải thực tập không nói dối 100%, trường hợp nào cũng phải thiệt như vậy. Tại vì mình muốn làm như thế nào để tất cả những người khác đều làm như mình hết. Và cái thái độ đó rất là cứng. Và khi mà chúng ta nghĩ rằng là đạo đức cái mà gọi là đúng và cái sai, cái chánh và cái tà, right and wrong, cái chánh và cái tà, cái đúng và cái sai đó là do Thượng Đế quyết định, chứ không phải do con người quyết định. Cái đó nó đúng là tại vì Thượng Đế bảo nó đúng thì nó đúng. Cái đó nó sai là tại vì Thượng Đế nói nó sai thì là nó sai thôi. Mình chỉ đi theo thôi. Mình là Thượng Đế là tạo hóa, còn mình là tạo vật. Và khi mà tạo hóa dựng ra con người, dựng ra tạo vật, thì tạo hóa bỏ cái đúng và cái sai vào trong đó. Và vì vậy cho nên cái đó gọi là cái mệnh lệnh của Thượng Đế, God Command Theory. Và nó có một cách tuyệt đối. Và vì vậy cho nên ở trong cái nền đạo đức của Phật giáo, tiêu chuẩn Phật giáo, nó có cái phương tiện quyền xảo gọi là khai. Và bên phía này nó có giá tức là ngăn lại. Ngăn lại cái hành động đó, tuy là nó không có gây đau khổ, có thể là không gây đau khổ, không có gây cái tai hại, nhưng mà có thể nó gây đau khổ, nó gây tai hại. Ví dụ như có cái bà đó ví dụ như là Bộ Giao thông bên Pháp á, thấy có rất là nhiều người tai nạn xe hơi. Tai nạn xe hơi tại vì người ta uống rượu. Và khi mà mình uống rượu và mình lái xe thì rất là nguy hiểm, tánh mạng của mình và tánh mạng của người khác. Cho nên Bộ Công Chánh mới bỏ tiền ra để đưa lên trên TV một cái câu khuyên nhủ là uống 1 ly thì không sao, nhưng mà uống 3 ly là tan vỡ. Tiếng Pháp là un verre ça va, 3 verres bonjour les dégâts. Un verre ça va tức là uống 1 ly thì không sao hết, nhưng mà uống 3 ly thì là đổ vỡ. Và vì vậy cho nên có những cái hãng bán rượu nó nói rằng là nó bán rượu cho người ta uống, và ở dưới nó còn nói rằng đừng có nên uống quá nhiều, đã bán cho người ta và trong bụng rất là muốn người ta mua, càng nhiều thì mình càng có lời. Và dưới vẫn có để rằng là phải uống một cách có chừng mực thôi. With moderation. Please consume with moderation. Thì thường á là nếu mà mình giả dụ mình uống 1 ly thì không say, nhưng mà thường và mình có thể lái được, lái xe hơi không có nguy hiểm. Nhưng mà thường một cái ly đầu á
nó có cái tác dụng, nó có khuynh hướng mời cái ly thứ hai tới. Và vậy cho nên cái ly đầu tuy là không có đem lại tai hại, tai nạn, nhưng mà nó có thể đưa tới cái ly thứ hai và ly thứ ba. Và sự thật là nếu không có ly thứ nhất thì làm gì mà có ly thứ hai, ly thứ ba. Vì vậy cho nên đừng có uống ly thứ nhất, cái đó gọi là giả, tức là ba rê, tức là ngăn. Tuy là mình nói cái điều đó, mình làm cái điều đó, nó không có gây tác hại, nhưng mà nó có thể gây tác hại. Thành ra có một bà ở bên Anh, đến một bà thiền sinh ở bên Anh, sau khi được nghe trình bày 5 giới thì bà nói có lẽ là ngày mai tôi sẽ xin thọ 4 giới thôi. Cái giới thứ 5 là không uống rượu thì tôi không có thọ được, tại vì mấy chục năm nay mỗi cuối tuần tôi đều uống một ly rượu hết mà không có sao hết. Trong mấy chục năm nay không có sao hết, mà tại sao tôi phải thọ 5 giới để bỏ cái ly rượu cuối tuần của tôi? Thì mình mới nói với bà, tôi công nhận rằng là bà nói sự thật, là trong 30 năm nay mỗi cuối tuần đều bà uống một ly rượu như vậy hết, và không có xảy ra chuyện gì cho bà hết, đứng về phương diện sức khỏe cũng như đứng về những phương diện khác. Nhưng bà nên biết rằng những đứa con của bà, nó thấy bà uống thì nó cũng uống, và có thể nó có cái hạt giống của cái chuyện say sưa trong alcoholism ở trong đó. Vì vậy cho nên bà ngưng rượu này á, nó không phải là vì bà không, mà vì đứa con của bà. Tại thường thường cha mẹ làm cái gì thì con nó bắt chước làm cái đó. Cha mẹ hút thuốc thì con hút thuốc. Và bà ngộ ra và bà quyết định, đêm hôm đó bà quyết định rằng bà ngưng cái liều rượu này, không phải là vì bà mà vì các con của bà. Cái đó gọi là già. Già tức là nó có cái tác dụng ngăn ngừa trong tương lai. Trên đạo Phật nó có cái khai và cái giả. Khai và cái giả. Giả. Đây là một tiêu chuẩn trong đạo Phật. Ví dụ như là một sư cô đi lên mạng lưới internet, thì theo cái giới luật hiện thời của làng Mai là không có thầy nào, không có sư cô nào được lên mạng internet một mình, phải có một đệ nhị thân, có cái second body đi theo. Tại vì trong mạng lưới internet có thể có những cái vùng nguy hiểm. Không biết là các bà mẹ, các ông cha có thể áp dụng cái chuyện này với con của mình không? Tại hiện bây giờ đã con nít 7 tuổi, 10 tuổi là bắt đầu lên internet một mình rồi. Và nó có thể đi lạc vào những cái vùng rất là nguy hiểm. Có nên cấm nói không? Cấm chắc cũng không được. Nhưng mà cái luật đưa ra, cái giới đưa ra là mỗi lần con đi lên mạng lưới thì con phải đi với mẹ hoặc là đi với bố. Không biết là cái đó có thể làm được không? Đó là giới luật của làng Mai. Một thầy, một sư cô nào cần phải lên internet là phải có một người ngồi một bên. Thì có thể là thầy đó, sư cô đó lên internet nhiều lần đi một mình cũng không sao hết. Nhưng mà có một người đi theo là cái đó là giả, là để bảo hộ, để ngăn ngừa cái chuyện có thể xảy ra. Cũng ví dụ như là quý vị uống rượu say, là quý vị ra lái xe, có thể là không có tai nạn gì hết. Nhưng đó là may thôi. Và vì vậy cho nên không uống rượu thì thế nào cũng hay hơn. Cái đó gọi là giả. Bây giờ có cái cặp gọi là trì phạm. Đây là nói về
nói về giới, nói về mindfulness training. Khi mình giữ thì gọi là trì, mà khi mà không giữ thì gọi là phạm. Trì thì nó còn nguyên vẹn, còn phạm tức là nó bể nát, giới thân bể nát. Nói rằng không được làm cái đó mà mình cứ làm tức là phạm, nó bể nát. Không được làm cái đó mà mình không làm thì mình trì, gọi là trì giới, cái này là phạm giới. Ví dụ như không được nói dối, mà mình không nói dối hết thì gọi là trì, tức là cái giữ cái giới luật của mình đang còn nguyên vẹn, gọi là trì, gọi là trì. Trì tức là đang cầm, trì là cầm. Trì là cầm giới mà không có buông ra thì nó bể nát. Những người trì giới, những người cầm giới và những người đó rất là hạnh phúc, rất là thanh tịnh, tại vì mình cầm được cái giới trong tay, ôm được cái giới trong tay, holding the precepts. The precept is whole. Và nếu mình không có trì, mình xâm phạm, mình làm cho nó hư hỏng thì gọi là phạm. Phạm tức là mình xâm phạm, mình violate, mình làm cho nó tan vỡ, broken, gọi là trì phạm. Thì ví dụ trong trường hợp nói dối, một tên sát nhân đi kiếm người ta để thủ tiêu, mà tới hỏi mình, anh có thấy người đó không? Mình biết, nhưng mà mình phải nói dối. Mà trong trường hợp này mình nói dối thì mình trì. Nếu mình không nói dối tức là mình phạm. Nếu mình không nói dối thì mình giết người. Và vì vậy cho nên mình bắt buộc phải nói dối. Nói dối vì thương người. Và vì vậy cho nên mình break the precept, mình phạm giới. Nhưng mà kỳ thực phạm giới là để mà trì được giới. Thành ra đạo Phật không có cứng nhắc, không có cứng ngắc, rất là linh động. Và khi mà ví dụ như là mình trong trường hợp có một người đang đau khổ, đang nguy cơ, đang có cơ hội hiểm nghèo, mà mình không có ra tay cứu trợ, cứu giúp, thì tuy rằng mình không có giết người đó, nhưng mà mình phạm giới. Khi mà mình thấy một người đang đàn áp, đang giết người khác, mà mình ngồi yên, bình chân như vậy, không có tới can thiệp, thì mình phạm giới. Phạm giới. Cái đó là cái non-intervention, non-intervention là phạm giới. Tại vì thấy người ta bị đàn áp, thấy người ta bị giết hại mà mình không có làm gì hết để ngăn cản, cái đó là phạm giới. Thành ra vấn đề trì phạm á, nó cũng linh động lắm. Có khi trên hình thức nó là phạm, nhưng kỳ thực là mình đang trì. Có khi trên hình thức nó là trì, nhưng mà mình đã phạm giới.
Và mình biết rằng là cái đạo đức học ở trong đạo Phật nó rất là linh động. Và nó phải có tính cách khí cơ, tức là nó phải phù hợp với cái hoàn cảnh. Mình có cái đạo đức học tiêu chuẩn, nhưng mà phải đi tới cái đạo đức học ứng dụng. Để có thể áp dụng được những cái này vào trong những cái trường hợp rất là cụ thể, rất là đặc biệt. Nhưng mà chúng ta biết rằng tất cả những cái đó đều phải dựa trên một cái tuệ giác. Cái tuệ giác đó là cái tuệ giác tương tức, cái tuệ giác bất nhị, mà luôn luôn chúng ta nhắc đi nhắc lại hoài. Ví dụ như khi mà chúng ta nói chánh và tà, khổ và vui, lợi và hại, thì theo cái nhìn của đạo Bụt á, thì hai cái nó nương nhau mà nó thành. Cái này nó làm nên cái kia nó làm cái nọ. Vì vậy cho nên mình có một quan niệm rất là mềm dẻo. Và khi mình nói Phật và mình nói chúng sanh, thì mình có một cái cặp đối lập giống như là lợi hại, hay là khổ vui, hay là chánh tà, hay là mê ngộ. Và cũng như cái tay trái với cái tay phải, cũng như là lá sồi với là đất, nó ôm lá sồi, cái này nó ôm cái kia. Thì trong trường hợp Phật và chúng sanh cũng vậy. Phật ôm lấy chúng sanh và chúng sanh ôm lấy Phật. Tìm Phật ở trong chúng sanh và tìm chúng sanh ở trong Phật. Và hai cái này, Phật và chúng sanh, không có thể tách rời ra khỏi nhau mà có. Cũng như là lá sồi với là đất cái sồi. Cho nên ở trong đạo Phật mới có cái giáo lý gọi là Phật sinh bất nhị đó. Phật tức là Buddha, sanh tức là chúng sanh. Phật và chúng sanh, hai cái đó nó không có thể tách rời nhau ra được, gọi là bất nhị. The non-duality between Buddha and living beings.
Thì nếu mà không nắm được cái này á, thì không có thể nắm được cái nền đạo đức Phật học. Nếu mình muốn đi tìm Phật á, thì phải tìm ngay ở chúng sanh. Tại vì ngoài chúng sanh ra không thể nào có Phật. Và khi mình đã thành Phật rồi thì không phải là mình hết làm chúng sanh. Cho nên hôm trước thầy có nói rằng là Phật cũng có Phật thân. Phật cũng có thân thì làm sao mà gọi là Phật được. Phật là có Phật thân. Và vì vậy cho nên Phật và chúng sanh không phải là hai cái gì đối lập. Cũng như là hoa sen và bùn không phải là hai cái gì đối lập. Cái này nó ôm lấy cái kia nó ôm lấy cái này. Và vì vậy cho nên cái thấy lưỡng nguyên, cái dualistic view là cái nó ngăn ngừa không cho mình thấy được cái nền tảng của nền đạo đức Phật giáo. Khi mình tụng tâm kinh á, thì mình tụng tới cái chữ không. Không. Và trong ánh sáng của tâm kinh, trong ánh sáng của cái không á, thì những cái cặp đối lập như là sanh, diệt, thêm, bớt, có, không, còn, mất đều là những cái gì tương đối hết. Nghe đây sẽ là từ sắc chẳng khác gì không, không chẳng khác gì sắc. Thấy rõ ràng rằng là cái tính tương tức của vạn vật, sắc nó ôm lấy không, không nó ôm lấy sắc, ngoài sắc không có không, ngoài không có sắc. Và thọ tưởng hành thức cũng như vậy, ngoài sắc, ngoài không không có thọ, ngoài thọ không có không. Thọ ôm lấy không, không ôm lấy thọ. Nghe đây xá lợi tử, sắc chẳng khác gì không, không chẳng khác gì khác. Xá lợi tử nghe đây thể mọi pháp đều không, không sinh cũng không diệt, không nhơ cũng không sạch, không thêm cũng không bớt. Tức là cái thấy không, tức là cái thấy nó vượt thoát tất cả mọi cái cặp đối lập. Vì vậy cho nên trong ánh sáng của cái không, nó vượt thoát chánh tà, nó vượt thoát khổ vui, nó vượt thoát lợi hại, nó vượt thoát mê ngộ. Cái này nó ôm cái kia nó ôm cái đó. Mà khi mà thấy được như vậy rồi thì mình mới có khả năng thiết lập một cái nền đạo đức. Và cái lĩnh vực này ở ngoài đời gọi là siêu đạo đức học. Gọi là meta-ethics. Và siêu đạo đức học nó trở thành ra rất là quan trọng trong cái thời đại hiện tại. Thì người ta đã nói về applied ethics, tức là đạo đức học ứng dụng. Người ta đã nói rằng tiêu chuẩn đạo đức học, normative ethics, và tìm cách để nói rõ ra cái gì đáng làm, cái gì không nên làm để có hạnh phúc. Nhưng mà siêu đạo đức học đặt những vấn đề, đặt tất cả các vấn đề lại. Anh nói chánh, thế nào gọi là chánh? Anh nói tà, thế nào gọi là tà? Anh nói khổ, thế nào là gọi là khổ thật? Anh nói vui, thế nào là vui? Anh nói mê, cái gì gọi là mê? Anh nói ngộ. Đặt lại tất cả các vấn đề. Và vì vậy cho nên đòi hỏi cái và nền siêu đại đức học này thế nào nó cũng đưa tới cái thấy bất nhị, cái thấy tương tức của đạo Phật. Và đứng về phương diện siêu đạo đức học thì có những cái ngành
như là ngữ nghĩa học, semantics. Nó có cái ngành gọi là nhận thức luận. Epistemology. Và nó có cái ngành bản thể học. Ontology. Vậy cho nên trong đạo Phật rất là đầy đủ. Đạo Phật nói về cái danh tức là danh từ. Đạo Phật nói về nhận thức luận, là cái đó mình có thể nhận thức được không hay là không nhận thức được, nhận thức bằng lý luận hay nhận thức bằng trực giác. Cái đó là bản thể học, nó là cái nền tảng của tất cả mọi cái. Thì khi mình đọc Tâm Kinh Bát Nhã vào mỗi buổi sáng là mình đang tiếp xúc với cái bản thể học. Và nếu không nắm vững được cái thấy bất nhị, cái thấy tương tức của tâm kinh đó, thì mình có thể thiết lập được một cái nền đạo đức gọi là dựa trên cái tuệ giác của đạo Phật được. Cho nên mình nghiên cứu về đạo đức học Phật giáo, mình cũng có thể trình bày theo cái thấy của các nhà triết học bên ngoài. Tức là mình phải trình bày cái meta-ethics của đạo Phật, mình phải trình bày cái normative ethics của đạo Phật, và mình phải trình bày cái applied ethics của đạo Phật. Và khi mà mình và khi mà mình tân tu lại cái giới bổn của mình, 5 giới hay là 14 giới, thì mình phải sử dụng cái thấy của mình về cả 3 cái lĩnh vực. Và mình sẽ cố gắng làm thế nào để cho 5 giới cũng như 14 giới nó được trình bày bằng ngôn ngữ mà những người không phải là Phật tử có thể chấp nhận, có thể hiểu được. Và đây là công trình, đây là cái công trình mà Đức Thế Tôn muốn chúng ta tiếp nối. Tại vì cái nền đạo đức Phật học mà Phật giáo mà Ngài đã xướng xuất cách đây 2.500 năm đó, Ngài chưa hoàn tất, Ngài chỉ có 45 năm. Và Ngài, trước khi Ngài mất đi thì Ngài dặn thầy A La Nan là phải tiếp tục công trình đó. Và chúng ta đang sống trong một thời đại có rất là nhiều vấn đề. Chúng ta phải làm công việc này cho Đức Thế Tôn, mà chúng ta không thể nào làm được nếu chúng ta không nắm được cái bản ý của Đức Thế Tôn. Và vì vậy cho nên cái khóa tu này là một cơ hội để tất cả chúng ta có thể ngồi lại với nhau để mà thử làm công việc đó và cống hiến cho thế giới một cái đề nghị về một cái nền đạo đức toàn cầu. Và ngay từ ban đầu thì quý vị đã được phát cái bản văn của Hội nghị Thượng đỉnh Tôn giáo ở Chicago, có nói về những cái đề nghị của một nền đạo đức toàn cầu. Thì trong khi mình xét, mình học trong khóa tu này, mình luôn luôn phải trở về cái đó để coi thử có những cái gì mình có thể đưa vô, mình có thể bổ túc cho
cái bản văn đó. Trong cái giới thứ ba, trong cái giới thứ ba mà mình đang tân tu đó, giới thứ ba về vấn đề sexual conduct, thì như trong cái buổi giảng, một buổi giảng kỳ trước đó, thì mình phải nhắc lại cái sự thật là trong thời đại của chúng ta, tình dục thì nhiều nhưng mà tình yêu thì rất ít. Và cái giới thứ ba nó có liên hệ tới tình dục, nó có liên hệ tới tình yêu. Chúng ta có quá nhiều tình dục nhưng mà chúng ta có quá ít tình yêu. Bởi vậy cho nên trong giới thứ ba chúng ta phải đưa ra cái tứ vô lượng tâm, tức là tình yêu đích thực ở trong đạo Phật dạy. Tình yêu là phải có từ, phải có bi, phải có hỷ và phải có xả. Và chúng ta phải làm sống dậy tình yêu. Và chúng ta phải giảm thiểu tình dục. Đó là cái đối tượng của cái giới thứ ba. Mà từ bi hỷ xả là những cái năng lượng nó tạo ra hạnh phúc rất là nhiều. Và cái năng lượng thứ tư là xả đó, nó rất là màu nhiệm. Xả có nghĩa là không có kỳ thị, không có phân biệt, mở lòng ra để ôm lấy tất cả mọi người và mọi loài. Tình yêu đích thực là tình yêu nó lớn mỗi ngày. Và tình yêu càng lớn thì hạnh phúc càng lớn. Và không bị kẹt vào cái ngã, không kẹt vào cái ích kỷ của mình. Cho nên cái chữ Upeksha đó, Upeksha mà mình dịch là xả đó, mình thường dịch là equanimity phải không? Có người dịch là indifference là non sai đó. Equanimity có khi mình dịch là inclusiveness. Có khi mình dịch là non-discrimination. Và trong đạo đức học, trong ngành đạo đức học ngoài đời, họ có dùng một cái chữ mình có thể dùng được là impartiality. Tức là mình muốn cho mọi người nào cũng được như vậy. Mình ôm lấy, mình không có cho mình là đặc biệt. Thành ra khi mà quý vị nghiên cứu pháp đàm về cái giới thứ ba, quý vị biết rằng cái nhận thức của chúng ta là hiện bây giờ đấy, cái tình dục nó quá nhiều, nó tạo ra khổ đau rất là nhiều, nhưng mà cái tình yêu nó quá ít, cho nên phải tìm cách để đưa vào cái tứ vô lượng tâm vào trong giới thứ ba. Làm sao để cho trong mỗi giới, trong 5 giới hay trong 14 giới, khi mà tụng đọc mình có thể tiếp xúc được với cái thấy bất nhị, cái thấy tương tức.
nó là nền tảng. Cái đó tức là meta ethics, nó là nền tảng cho cái hành động của chúng ta, nó là normative ethics và applied ethics. Cố nhiên là năm giới nó sẽ phải dài hơn năm giới cũ, nhưng mà để cho nó thật sự là phản chiếu được cái tuệ giác của đạo Phật và sự thực tập của đạo Phật thì chắc là nó phải dài hơn một ít, có thể dài gần gấp đôi, nhưng mà đừng có dài quá.